再不出来就别出来了。 Ở cuối tập trước, sóng gió tại Sơn Nhai Thư viện đã kết thúc. Cùng với đó, chúng ta sẽ bước vào sự kiện lớn cuối cùng trước khi kết thúc phần 2 của hoạt hình Kiếm Lai 3D. Vậy đó là gì? Hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu một chút các bạn nhé! Khởi động tập 19, chúng ta sẽ bắt đầu với những tình tiết nhẹ nhàng, đó là Trần Bình An cuối cùng cũng về đến quê hương. Điểm mà hắn hướng đến đầu tiên chính là Lạc Phách Sơn. Cảnh Thanh và Noãn Thụ đi theo lão gia của mình thì càng đến gần Lạc Phách Sơn thì lại càng cảm thấy thư thái và thoải mái. Bởi vì, theo những gì mà Trần Linh Quân nói với Trần Bình An thì phần lớn Dao Long đều dùng cách hấp thu sơn thủy khí vận là cách tu hành chính để tăng tiến cảnh giới. Mà trong địa giới Ly Châu Động Thiên thì mỗi một tấc đất, mỗi một giọt nước, dù ít dù nhiều đều có chứa long khí của chân long cuối cùng tồn tại trên thế gian. Từ đó, có thể thấy được Cảnh Thanh và Noãn Thụ sẽ phấn khích như thế nào khi biết được, không chỉ Lạc Phách Sơn mà còn vài tòa đỉnh núi nữa cũng là tài sản của Trần Bình An. Vừa đi đến chân núi, Sơn Thần Ngụy Bách đã đến đón Trần Bình An rồi. Trên đường lên núi, Ngụy Bách đã kể về một số chuyện phát sinh khi Trần Bình An đi vắng. Đó là việc Hắc Mãng đã thuận lợi đi đến Lạc Phách Sơn và ở lại. Nó cũng không nổi lên hung tính mà làm hại người vô tội. Ngược lại thì một số kẻ to gan lớn mật thấy Hắc Mãng không chủ động tấn công người, thì những kẻ này còn dùng gậy gộc và đất đá để tấn công Hắc Mãng. Điều đó khiến Trần Bình An cảm thấy tức giận, định ngay lập tức báo lên quan phủ tại Huệ Hoàng huyện để xử lý chuyện này. Ngụy Bách thấy như vậy thì lại cảm thấy bất ngờ mà trêu chọc lại thiếu niên rằng ngày xưa suýt nữa thì làm thịt Hắc Mãng mà nó mới nhập tịch vào Lạc Phách Sơn một cái thì lại bênh vực nó ngay, đây gọi là thiên vị cho người nhà sao? Nào ngờ Trần Bình An dùng học thuyết trình tự đã học được khi gặp Văn Thánh để phân tích đúng sai trong chuyện này, đến bây giờ mới khiến Ngụy Bách cực kỳ bất ngờ và sửng sốt. Nên biết rằng nguồn gốc của Ngụy Bách trước khi trở thành thủy thần của thần thủy quốc thì cũng là một trạng nguyên. Kết quả là Ngụy Bách đứng ra nhận việc, đảm bảo sẽ thay Trần Bình An liên hệ với triều đình Đại Ly để xử lý chuyện nhỏ này. Không lâu sau, cả đoàn lại tiếp tục di chuyển. Cuối cùng thì 4 người cũng đi đến Trúc Lâu. Vốn Trần Bình An chỉ nghĩ rằng đó là một gian nhà tương đương với nhà của hắn tại Nê Bình Hè mà thôi. Nào ngờ qua tay của Ngụy Bách lại tạo ra được một Trúc Lâu và các kiến trúc xung quanh tinh mỹ và tráng lệ đến như vậy. Rất nhanh, Ngụy Bách cũng kể cho mọi người biết, khi xây tòa Trúc Lâu này, có một cô nương mặc áo xanh là con gái của thành nhân Ngụy Cung. Trong suốt quá trình xây dựng, nàng đã nhìn chằm chằm vào đây, giống như kiểu đề phòng Ngụy Bách sẽ cắt xẻ nguyên vật liệu xây dựng vậy. Thế là Ngụy Bách phải phát huy ra 12 thành công lực trong lúc xây dựng nơi đây. Nghe thấy thế, Trần Linh Quân liền hỏi Trần Bình An rằng nàng là ai, có phải là người mà Trần Bình An vẫn nghĩ đến trong suốt hành trình không? Trần Bình An liền trả lời là không phải, lại còn dặn hai đứa trẻ rằng Ngụy cô nương rất lợi hại, nếu hai người gặp được thì phải khách khí một chút, đừng ăn nói một cách tùy tiện. Nào ngờ được, ngay khi Trần Bình An về đến đầu thôn thì đã thấy Ngụy Tú cô nương giống như trùng hợp đi ngang qua. Thấy vậy, Trần Bình An chủ động chào hỏi trước, sau đó lấy ra món quà mà hắn đã chuẩn bị sẵn cho Ngụy cô nương. Đó là một tấm thể trúc, trên đó hắn đã khắc 5 chữ Sơn Thủy Hữu Trùng Phùng, ý nghĩa là dẫu có cách xa thiên sơn vạn thủy, đến cuối cùng nếu muốn thì vẫn có thể gặp lại nhau. Sau đó, hai người đi về hướng nhà của Ngụy Tú, vì trước khi lên đường đến Đại Tùy, Trần Bình An đã gửi rất nhiều tài sản của mình ở đó. Trên đường đi, Ngụy Tú đã kể lại rằng sau khi Trần Bình An rời đi không lâu, nàng đã nhận được thư của hắn nói về lão đạo sĩ mù tên Giả Thịnh. Và tiếp theo, Giả lão thần tiên cũng dẫn theo hai đồ đệ đi đến Huệ Hoàng huyện. Nhưng ngay sau đó, lão đạo sĩ lại lên đường đi về phía Bắc, lão nó muốn đến kinh thành Đại Ly để thử vận may. Cái đấy là việc nàng đã thay Trần Bình An thu mua lại hai gian cửa hàng là Áp Tuế và Thảo Đầu. Cửa hàng Áp Tuế thì bán bánh ngọt, còn Thảo Đầu thì có thể coi như một cửa hàng tạp hóa. Cuối cùng, nàng lại kể rằng đã mang đàn gà trong sân nhà Tống Tập Tân về nuôi, ngay cả đại hoàng cũng thi thoảng được nàng cho ăn. Cứ như vậy, hai người trẻ tuổi cứ mải mê trò chuyện trên đường đi. Nào biết được, có một người nhìn thấy cảnh đó mà hận đến nghiến răng. Ông chỉ hận không thể đấm cho tên tiểu tử thúi kia bẹp dí ngay tại chỗ, đó chính là cha của Ngụy Tú. Cùng lúc đó ở phía xa, tên nhóc Cảnh Thanh nhìn thấy nam tử thô kệch với sắc mặt khó coi đang nhìn chằm chằm về phía lão gia Trần Bình An của mình, cùng với Ngụy Tú cô nương thì liền tiến đến chỗ nam tử thô kệch thị uy, tất cả vì sa đản thạch thơm ngon của lão gia. Thế nhưng tên nhóc này không biết, nam tử thô kệch đó lại chính là cha của Ngụy Tú, ông là thành nhân Ngụy Cung. Bởi vậy khi biết chuyện, thằng nhóc lập tức lao đến trước mặt vị hán tử, bịch một cái, quỳ sụp xuống đất, vừa dập đầu vừa kêu lớn: "Thành nhân lão gia ở trên đây, xin nhận của tiểu nhân 3 quỳ 9 lạy." Thấy vậy, Ngụy Cung chẳng thèm nhìn Trần Bình An lấy một cái, ông hừ một tiếng rồi gọi Ngụy Tú trở về để rèn sắt, để lại Cảnh Thanh đang run sợ bị lão sư của mình trách phạt. Còn Trần Bình An, hắn lại tiếp tục lên đường trở về. Lần này, hắn đi đến mộ phần của cha mẹ, sau đó cởi chiếc cùi sau lưng xuống, trong đó có rất nhiều bọc nhỏ đựng đất.
Theo tập tục nơi đây thì đó là thổ nhưỡng mà những người xa quê hương sẽ lấy từ sơn thủy hoặc phong cảnh đẹp đẽ mà bản thân đi qua. Trần Bình An từ từ thêm thổ nhưỡng đó vào phần mộ của cha mẹ. Sau đó, thiếu niên đi đến tiệm thuốc của Dương Lão Đầu. Mục đích của lần đến tiệm thuốc là để hỏi Dương Lão Đầu về linh hồn cha mẹ của bản thân. Đáng tiếc, câu trả lời nhận được là Dương Thần Quân không giữ lại linh hồn hai người. Giống như đã từng làm với linh hồn của bà nội Mã Khổ Huyền và cha của Cố Sán. Lý do Dương Thần Quân cho Trần Bình An biết chỉ gói được gói gọn trong hai chữ. Đó là không đáng, ý là linh hồn của hai phàm nhân bình thường không đáng giá ông phải ra tay để giữ lại. Mang theo tâm trạng thất lạc, Trần Bình An trở về nơi bình hẻm. Đột nhiên, phôi kiếm phong đô trên người hắn có dị động. Trong lúc Trần Bình An còn đang cố gắng tìm hiểu xem có chuyện gì, thì phía trước hắn xuất hiện một nam tử trẻ tuổi, trên vai là một con hồ ly lông đỏ. Hắn yêu cầu Trần Bình An phải giao ra bảo vật trong người. Đổi lại thì hắn sẽ cho Trần Bình An một cái giá có thể nói là tuyệt đối xứng đáng. Còn nếu như thiếu niên quê mùa này không đáp ứng thì hắn cũng không e ngại quy củ do thánh nhân nơi đây đặt ra. Dù sao thì tổ tông của hắn cũng là một tu sĩ lợi hại, không kém gì Ngụy Cung. Trước tình cảnh đó, anh trai của Lý Bảo Bình xuất hiện. Thanh niên này chính là Lý Hy Thánh, con trai trưởng của gia chủ nhà họ Lý tại Đào Diệp Hẻm. Đối mặt với kiếm tu thiên tài với hai thanh bản mệnh phi kiếm cảnh giới là thất cảnh, thì Lý Hy Thánh với cảnh giới là lục cảnh đã thể hiện ra chiến lược có thể nói là đánh vỡ nhận thức chung của toàn bộ người tu luyện. Nếu như kiếm tu nổi tiếng với danh hiệu nhất kiếm phá vạn tháp, thì trong tay áo Lý Hy Thanh đã có sẵn 1.001 pháp, đảm bảo phi kiếm của Tào Tuấn có đâm đến lúc cán thì cũng không thể xuyên phá được. Sau một hồi giao đấu, kết quả của trận chiến là Tào Tuấn chỉ có thể từ bỏ ý định cướp đoạt phôi kiếm phong đô trong tay Trần Bình An và rời đi. Sau biến cố nho nhỏ này, Lý Hy Thánh chính thức giới thiệu bản thân và nói lời cảm ơn đối với Trần Bình An vì đã hộ tống Lý Bảo Bình đi đến Sơn Nhai Thư Viện. Còn cảm nhận của Trần Bình An khi nhìn thấy Lý Hy Thánh đó là người này rất giống Tề Tiên Sinh. Vậy là từ đó trở đi, cảm nhận và ấn tượng của hai người đối với nhau tăng lên như tên lửa. Những nhân vật mới xuất hiện trong tập 19 này như là Tào Tuấn và Lý Hy Thánh chỉ là để làm nền cho các tay đấm chính sẽ ra sân trong sự kiện lớn cuối cùng của phần 2 Kiếm Lai 3D này. Trong tập 20 thì những nhân vật đó sẽ lần lượt ra sân, đó là lão tổ của Tào Tuấn, ông tên là Tào Hy, là một dạ tu ngọc phác cảnh, cũng xuất thân từ nơi bình hẻm tại Ly Châu Động Thiên, bản lĩnh sát phạt lợi hại, không từ thủ đoạn. Đối trọng với Tào Hy chính là Thiên Quân Tào Thực, cũng là người có nguồn gốc từ Ly Châu Động Thiên. Nếu trong thế hệ này có một cặp đôi sinh ra đã là tử địch là Trần Bình An và Mã Khổ Huyền, thì cặp đôi tử địch của thế hệ trước chính là Tào Thực và Tào Hy. Đây sẽ là hai đối tượng ra tay hung hãn nhất trong sự kiện lớn lần này. Tập 19 đến đây là hết. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 20 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. 再不出来就别出来了！